Hoa nở đẹp quá. Loại hoa này công nhận đẹp thật.
Không biết giờ này Huyền đang làm gì. Mình nhắn tin cho Huyền xem. Chúc Huyền buổi sáng tốt lành. Huyền đang làm gì vậy? Mà anh Tú là nhắn tin cho mình. Huyền đang ăn sáng. Anh Tú sắp đi làm chưa? Anh trả lời rồi. Tú đang làm việc ở nhà. Tú vừa nhận được công trình rất lớn. Huyền chúc cho dự án mới của anh Tú thành công tốt đẹp. Huyền cũng yêu anh Tú rất nhiều. Cảm ơn Huyền. Tú cũng yêu Huyền nhiều lắm. Vâng. Chào anh. Huyền cũng rất là yêu anh. Vào đi. Anh ạ. Vào đến à? Vào đi, ngồi đi. Thế tình hình công việc hôm trước là tôi trao đổi với cậu bây giờ tiến hành đến đâu? Thì cái số vật liệu đấy em đặt xong rồi anh ạ. Người ta bảo thanh toán luôn. Thế thì đây, cậu cầm lấy cái thẻ này. Trong này là có 10 tỷ. Anh lấy bao nhiêu tiền đấy ạ? Đây là phi vụ làm ăn lớn mà. Tôi đã phải cầm cố cả ngôi nhà này đấy. Vâng. Vì vậy thì cậu phải cố gắng hoàn thành thật tốt nhé. Dạ vâng. Đừng để lại sơ hở hay là có bất cứ điều gì không mong muốn xảy ra. Chuyện này thì anh cứ tin tưởng em anh ạ. Thế thì ngày mai cái số nguyên vật liệu mà kém chất lượng ấy thì cậu cứ cho người chuyển sang cho công ty Toàn Thắng đi. Còn cái hàng chất lượng mà của công ty Tú ấy, thì vấn đề đấy thì tôi sẽ bán ở bên ngoài. Đấy, thì chúng ta sau khi vụ phần này thì chúng ta sẽ kiếm được một khoản tiền lớn. Tôi thì sẽ cũng không để cho cậu phải thiệt đâu.
Thôi được rồi, thế thì cậu đi lo công việc đi, có thông tin gì cứ báo cho tôi. Được rồi. Thế em cũng đi về Ừ, để nó không thế bị nhé. Chào cậu nhé. Vâng. Cậu đi về đi. Vậy là mai số nguyên vật liệu kém chất lượng sẽ được Tài cho người chuyển sang công ty Toàn Thắng. Sau vụ này thì Tú sẽ bị mất hết lòng tin với khách hàng. Rồi sớm muộn công ty của anh ta cũng sẽ bị phá sản thôi. Để rồi xem. Sau đợt này Tú sẽ phải đền bù cho công ty Toàn Thắng một khoản tiền rất lớn. Tú sẽ có nguy cơ phá sản. Anh ta sẽ mất trắng, anh ta sẽ mất hết tất cả. Và lúc đó sẽ là cơ hội để cho mình có thể quay trở lại với Huyền.
Giờ sau vụ này mình sẽ kiếm được một khoản tiền lớn. Alo ạ. Sếp ạ. Dạ vâng. Dạ vâng. Hello. Anh có cái gì đâu. Tiền một cân đấy.
Vào đi. Về. Vâng. Vào đi. Ngồi đi. Vâng, em xin. Nay tôi có qua để hỏi về cái vấn đề thực hiện cái công trình mà công ty Bảo Thắng giao cho chúng ta. À, dạ vâng. Qua đâu?
Vâng, đây số tài liệu em chuẩn bị xong rồi chứ ạ? Rồi. Đây. Được, để tôi xem. Số vật liệu này thì em đã chuẩn bị kỹ xong rồi thì em sẽ chuyển cho tới công ty Toàn Thắng. Ok, để tôi xem. Được rồi, cứ làm tốt lắm. Cố gắng đôn đốc anh em để ngày mai chúng ta sẽ mang đến cho công ty Toàn Thắng luôn. Đúng rồi. À, mà tôi cũng quên hỏi, thế dạo này thì sức khỏe của mẹ cậu thế nào? Được rồi. Thì sếp cũng biết đấy ạ. Mẹ em cũng chạy thận nhiều năm nay rồi, cũng khó khăn rất lắm. Thật sự thì tôi rất là hiểu cảm giác của cậu. Bệnh tật thì không ai mong muốn cả. Đúng rồi. Nhưng mà thôi, cố gắng ở bên cạnh động viên bác, chăm sóc bác nhé. Dạ vâng. Cảm ơn sếp đã quan tâm đến sức khỏe mẹ em. Cố gắng lên nhé. Dạ vâng. À, đỡ thông tin nhé. Dạ vâng. Không biết có chuyện gì chứ? Nghỉ lâu. Đây là phần thưởng của cậu đấy nhé. Sao sếp đưa cho em hiểu đi ạ? Thật sự đây là phần thưởng của cậu. Cậu đã làm rất nhiều năm trong công ty của tôi. Thật sự là cái công đóng góp của cậu không nhỏ. Và trong cái với dự án Toàn Thắng vừa rồi, cậu cũng đóng góp cũng rất lớn. Cho nên đây là phần thưởng của cậu. Cảm ơn sếp. Được rồi. Cậu đừng ngại nhé. Đây là phần thưởng của cậu xứng đáng được nhận. Đúng rồi. Hãy cầm số tiền này về chăm lo cho mẹ của cậu nhé. Đúng rồi. Nhưng mà sếp ơi, Sao vậy? Có chuyện gì vậy? nhưng mà sếp ơi, em nghĩ em không phù hợp với số tiền này đâu. Tại sao vậy? Đây là số tiền mà cậu xứng đáng nhận được. Đối với công sức của cậu bỏ ra, nó là xứng đáng nhé. Nhưng mà bởi vì em có sai lầm rồi với sếp ạ. Sai lầm gì? Cậu đã làm việc rất tốt cơ mà. Sao cậu lại lo thế? Dạ thì anh Khải cũng có rủ dê em phản bội sếp sếp ạ. Anh Khải á? Dạ vâng. Thế rốt cuộc mọi chuyện là như thế nào? Cậu hãy kể cho tôi nghe đi. Dạ thì là hôm trước anh Khải có gọi điện hẹn em ra quán cà phê để hãm hại anh sếp ạ. Kế hoạch đó là gì? Kế hoạch là anh Khải với em sẽ nhập một lô hàng kém chất lượng về để chuyển cho công ty Toàn Thắng, rồi sau đó lấy chất liệu của bên mình để bán ra ngoài, xong rồi cái phần lợi nhuận đấy thì em và anh Khải chia đôi ạ. Rồi, tôi đã hiểu hết câu chuyện rồi. Em cũng xin lỗi sếp. Chỉ vì em cũng đã có ý định phải đổ sếp vì gia đình em chỉ gặp khó khăn, mà khi em nghĩ lại em thấy sếp đã luôn luôn giúp đỡ ở một gia đình nhà em. Thôi được rồi, cậu đừng nghĩ ngợi nhiều quá nhé. Cảm ơn cậu đã cho tôi biết sự thật. Còn về số tiền này, nó vẫn là tiền của cậu. Chắc. Hãy cầm về lo cho mẹ nhé. Vâng ạ.
Cảm ơn sếp ạ. Thật sự thì tôi không nghĩ được rằng anh Khải có thể nghĩ ra cái kế hoạch như này để hại tôi. Tôi với anh ta từ trước tới giờ thì không có thù hằn gì cả. Nhưng thật sự anh Khải quá tiểu nhân luôn. Nhưng thôi được rồi, bây giờ cậu giúp tôi như này nhé. Về cái nguyên vật liệu của công ty mình, cậu cứ chuyển đến công ty Toàn Thắng như bình thường. Còn số vật liệu cái chất lượng mà anh Khải mua đến, cậu sẽ tuồn ngược lại cho anh Khải để anh Khải đem đi bán. Lần này tôi sẽ dạy cho anh một bài. Cảm ơn cậu rất nhiều. Thì em cũng sẽ nghe sếp ạ. Cậu giúp tôi nhé. Vâng. Rồi, bây giờ thì cậu cứ làm việc của cậu đi. Nhưng mà còn số tiền này À không, đây là phần thưởng của cậu xứng đáng nhé. Cậu cầm về lo cho mẹ nhé. em cảm ơn sếp rất nhiều. Được rồi. Thế bây giờ em đi làm đi nhé. Rồi. Chào sếp ạ. Mình không ngờ là Khải có thể nghĩ ra cái kế này để hại mình được. Được rồi, lần này mình sẽ cho Khải phải trả giá, cho anh ta biết thế nào là gậy ông đập lưng ông. Sao giờ này anh Tú vẫn chưa đến đây nhỉ? Hay là hôm nay anh ấy bận công việc nên là chưa đến được nhỉ? Anh Tú đến rồi ạ? Đến cơ rồi. Vâng, anh Tú vào nhà đi. Huyền cũng vừa mới nhắc đến anh Tú xong đấy. Thế à? Thật sự thì là hôm nay Tú hơi bận một chút nên là bây giờ mới qua được. Vậy à? Huyền cứ nghĩ là hôm nay anh Tú sẽ không đến đây nữa. Sao mà không đến được? Thật sự là bận công việc thôi. Bây giờ Tú làm xong việc rồi, Tú mới qua Huyền luôn đấy. Vâng ạ. Thế anh Tú đã ăn gì chưa? Tú chưa, Tú làm việc xong rồi Tú qua đây luôn mà. À vậy ạ. Thế thì để Huyền đi lấy bát rồi anh Tú ăn cơm cùng Huyền luôn nhé. À, được rồi. Vâng ạ. Có lẽ mình cũng nên kể cho Huyền biết về việc Khải đang âm mưu hại mình, để cho Huyền có thể cảnh giác với anh ta hơn. Được rồi, tí mình sẽ kể cho Huyền biết. Mình đưa bát đây tủ sới cơm cho. Vâng ạ.
mà Huyền này, Dạ. Tú có chuyện muốn nói với Huyền. Dạ, có chuyện gì vậy ạ? Thật sự thì chiều hôm nay sau khi làm việc với Tài thì Tài có kể cho Tú nghe một câu chuyện. Thật sự thì Tú rất là bất ngờ về câu chuyện đấy. Chuyện gì vậy anh Tú? Đó là việc anh Khải đã hẹn Tài ra một quán cà phê để nói chuyện âm mưu toan tính hại Tú. Vậy ạ? Huyền không nghĩ là anh Khải lại làm ra chuyện đấy. Nhưng mà anh Khải làm hại Tú với mục đích gì? Thật sự thì Khải muốn liên kết với Tài để đánh tráo nguyên vật liệu của Tú trong dự án lớn sắp tới mà Tú đã kể với Huyền rồi đấy. À thế ạ? Khải muốn Tài đánh cáo nguyên vật liệu, rồi sau đó là bán nguyên vật liệu của công ty Tú đi để ăn chia lãi với Tài. À vậy ạ? Nhưng thật sự rất là may mắn thì trợ lý Tài đã kể hết với Tú rồi. Vậy thì tốt quá rồi. Cũng may là anh Tài lại không làm theo kế hoạch của anh Khải. Huyền thực sự không nghĩ rằng là anh Khải có thể bày ra một cái âm mưu độc ác đến như vậy. Thật sự thì Tú cũng không nghĩ được rằng Khải lại làm những việc như vậy với Tú. Bởi vì từ trước đến giờ Tú với Khải chưa bao giờ có những cái xung đột hay mâu thuẫn gì cả mà khiến anh ta phải thù Tú như vậy. Nhưng được rồi, Tú sẽ làm rõ vấn đề này hơn. Vâng. Có khi nào vì liên quan đến Huyền cho nên là anh Khải mới bày ra kế hoạch là để hãm hại anh Tú không? Tú nghĩ chắc là không phải đâu. Chắc là có lý do gì khác không? Huyền không thể ngờ là anh Khải có thể nghĩ ra kế hoạch như vậy. Mà chuyện này theo Huyền nghĩ là chúng ta có lên báo công an không? Vì là để mà anh Khải bày ra âm mưu như vậy thì Huyền thấy sự việc này cũng rất là nghiêm trọng. Nếu mà anh Tài mà không nói cho anh Tú về sự việc đấy thì có lẽ là anh Tú sẽ bị gánh chịu hậu quả rất là lớn. Đúng rồi đấy Huyền ạ. Thật sự thì nếu như chiếu theo bản hợp đồng ấy, nếu như cái công trình này có vấn đề gì xảy ra mà phía bên Tú sai ấy, thì công ty của Tú sẽ phải đền bù cho công ty đối tác một khoản tiền rất là lớn. Vâng. Tú cũng đã nghĩ tới cái việc báo cảnh sát rồi. Nhưng thật sự thì nếu như báo cảnh sát sẽ liên quan đến trợ lý Tài, mà hoàn cảnh của trợ lý Tài hiện tại đang rất là khó khăn. Mẹ của trợ lý Tài thì bị bệnh thận, À vậy ạ? đang phải chữa chạy rất là nhiều năm rồi nhưng mà chưa khỏi. Tài đang cần một số tiền rất lớn để chữa trị bệnh cho mẹ. Cho nên là trong cái giây phút mà thiếu suy nghĩ, Tài đã định liên kết với Khải. Nhưng thật may là Tài đã suy nghĩ lại và đã kể hết sự việc cho Tú nghe. Cho nên là Tú sẽ không muốn báo công an để tránh liên lụy đến trợ lý Tài nữa. Vậy ạ? Hoàn cảnh của anh Tài bây giờ cũng khó khăn thật. Vì là Huyền biết là cái căn bệnh đấy cũng tiêu tốn rất là nhiều tiền. Mà cũng may là anh ấy đã không đánh mất lương tâm của mình. Đúng rồi đấy. Anh Khải bây giờ thực sự là không thể chấp nhận được. Sao anh có thể nghĩ ra một cái kế hoạch độc ác như vậy được? Tú không biết tại sao nữa. Trong những lần hợp tác, Tú vẫn nghĩ Khải là một người tốt cơ. Nhưng mà không hiểu sao Khải lại nghĩ ra cách để hại cũng như vậy. Huyền cũng không thể tin được là anh ấy bây giờ lại trở thành con người như vậy. Thật sự thì Tú muốn kể cho Huyền biết để Huyền đề cao cảnh giác hơn thôi. Vâng ạ. Bởi vì Tú không biết rằng thời gian sắp tới Khải có thể làm điều gì hại đến Huyền nữa hay không đâu. Vâng. Cho nên là đi đâu bây giờ ấy, Huyền cứ cầm theo điện thoại nhé. Vâng ạ. Nếu có vấn đề gì thì hãy gọi cho Tú. Vâng. Vậy anh Tú đã có cách gì để đối phó với anh Khải chưa? À, Huyền yên tâm đi, Tú đã có kế hoạch rồi. Tú sẽ khiến cho Khải phải trả giá về những hành động sai trái mà Khải đã gây ra. Huyền đừng lo nhé. Vâng ạ. Anh Tú này, cho dù bất cứ điều gì xảy ra đi chăng nữa, Huyền sẽ luôn đứng về phía của Tú. Cảm ơn Huyền nhiều nhé. Thôi được rồi, bây giờ mình ăn cơm thôi. Vâng ạ.
Cảm ơn Huyền nhé. Hôm nay cơm cũng không có món gì nữa cả, có thịt với lại rau thôi. Cảm ơn Huyền nhé. Huyền cũng dừng cơm đi nhé. Vâng ạ.